Cách kiểm soát mèo khi vệ sinh tai. Bước 1, bóp một ít pate thưởng, mèo que, lên bàn. Bước 2, trong lúc mèo đang ăn, nhanh chóng phủ khăn tắm lên người nó. Bước 3, dùng khăn quấn chéo, cố định phần thân dưới, trừ đầu. Bước 4, đỡ phần hông, đặt mèo lên bàn và nhẹ nhàng giữ cố định. Bước 5, buộc chặt hai đầu khăn để tạo thành một chiếc túi cố định. Bây giờ thì mèo sẽ ngoan ngoãn để bạn xử lý. Nhẹ nhàng vạch tai mèo ra, chọn dung dịch vệ sinh tai dạng ống mềm, nhỏ 2 đến 3 giọt vào lỗ tai mèo. Nhẹ nhàng massage trong 20 giây giúp làm mềm và hòa tan giấy tai. Cuối cùng, thả tay ra để mèo tự lắc đầu đẩy bụi bẩn ra ngoài. Dung dịch có tác dụng diệt ve, kháng khuẩn. Nhà xem nào có mèo bị ve tai thì sắm ngay một chai nhé.